Then from a high tay nằm đầu gối lưng thẳng. Then now hít từ vào mỏi nực lên ninh lên mắt lên. Thở ra ở tay thẳng đầu xuống sit bụng từ từ hộp bụng. Now hít từ vào ninh lên từ từ open your chest. Thở ra ở đầu xuống sit bụng từ từ hộp bụng squeeze your belly. Now hít từ vào mỏi nực lên. Thở ra ở đầu xuống sit bụng từ từ hộp bụng. Một lần nữa nào hít từ vào ninh lên. Thở ra ở từ từ xuống. Last one now hít từ vào ninh lên mỏi open your chest. 1 2 3 4 5 6. Thở ra ở đầu xuống sit bụng từ từ hộp bụng. 1 2 3 4 5 6. Then now hít từ vào hai tay lên lưng thẳng lên thẳng. 1 2 3 4 5 6. Thở ra hai tay sang ngắn. Then từ từ cầm xuống ngực xuống gập xuống. Hít thở bên thoáng hai tay sang ngắn. 1 2 3 4 5 6. Hai tay lên trước nín thẳng từ từ mèo coming forward get pose lưng thẳng nín thẳng. Then from đầu lên chân phải lên. Then now hít từ vào nín lên chân phải lên cao. Thở ra slowly gập chân đầu xuống đo chập chân sit bụng từ từ hộp bụng. Now hít từ vào lên. Thở ra từ từ xuống. Now hít từ vào lên chân lên ninh lên mắt lên. Thở ra từ từ gập chân đầu xuống cố lên try. 2 lần 2 more. Now hít từ vào chân lên cao ninh lên. Thở ra gập chân đầu xuống sit bụng squeeze your belly. Last one. Now hít từ vào cố lên. Trung quên hold it there. 1 2 3 4 5 6. Thở ra từ từ gập chân đầu xuống. Hai tay thẳng sit bụng hộp bụng. 1 2 3 4 5 6. Từ từ chân xuống. Đôi chân cô lên. Then now hít từ vào chân chạy lên cao ninh lên mắt lên look up. Thở ra gập chân đầu xuống sit bụng từ từ hộp bụng hai tay thẳng. Now hít từ vào lên. Thở ra từ từ xuống cố lên try. Now hít từ vào lên chân lên cao. Thở ra gập chân đầu xuống hai tay thẳng. Một lần nữa. Now hít từ vào one more. Thở ra từ từ xuống. Last one. Now hít từ vào ninh lên đừng quên hold it there. 1 2 3 4 5 6. Thở ra gập chân đầu xuống đo chập chân hai tay thẳng. 1 2 3 4 5 6. Chân xuống. Then from a way ngược downward facing dog. Then now hít từ vào thở ra way ngược. Hít thở bình thường. Now from a slowly từ từ nín thẳng plank pose. Then now hít từ vào từ từ nín thẳng mặt thẳng tay thẳng lưng thẳng. Thở ra chợt xoang gập chân gập tay ngực xuống cầm xuống drop your chest drop your chin. Now hít từ vào ninh lên mắt lên. Thở ra quay ngược down đầu xuống mầm lên. 2 lần 2 more. Now hít từ vào nín thẳng chân thẳng lưng thẳng mầm lên cố lên. Từ từ chợt xoang gập chân gập tay ngực xuống cầm xuống.
Now hít từ wow lên cổ lên try cặp lưng. Thở ra quay ngược đầu xuống mông lên. Now hít từ wow nín thẳng. Thở ra cặp chân cặp tay nục xoang cầm xoang của tốt cô lên. Now hít từ wow trang của mang ninh lên mắt lên. Thở ra quay ngược đầu của tốt chân thẳng. Now hít từ wow một lần nữa cô lên one more. Thở ra từ từ xuống. Now hít từ wow lên ninh lên. Thở ra đầu xuống mông lên tay thẳng chân thẳng. Last one. Now hít từ wow nín thẳng chung quanh hold it there. 1 2 3 cô lên 4 5 6. Thở ra đến từ từ có hai tay gập chân thẳng khom đuốc đầu gối xuống nục xoang drop your chin drop your chest. 1 2 3 4 5 6. Then now hít từ wow cobra jungle mang đầu lên ninh lên mắt lên. 1 try cô lên 2 3 4 5 6. Thở ra quay ngược đầu xuống mông lên try tay thẳng chân thẳng từ từ quay xuống cột chân xuống. 1 hít tổ bình thường 2 3 4 5 6. Sau chân phải lên cao. Từ nào hít từ vào chân thẳng chung quanh hold. 1 2 3 4 5 6. Thở ra chân phải lên trước. Chân chạy thẳng hai tay sang ngang. Từ nào hít từ vào nục lên gấp lưng cô về. Chân chạy thẳng chân phải gấp. 1 2 3 4 5 6. Hai tay lên, hai tay chắp tay. Từ nào hít thở ra quay phải twist ninh lên chân chạy thẳng ninh lên mắt lên look up. 1 2 3 4 5 6. Hai tay xoang ninh thẳng. Từ từ chân phải lên cao. Từ nào hít từ vào chân thẳng cô lên. Thở ra hai tay gập tay cầm xuống nực xuống drop your chest drop your chin cầm xuống nực xuống chân phải lên. Từ từ chân phải xuống đầu lên trang của mang cô lên. Thở ra quay ngược cô lên mông lên hít vào bình thường chung quanh try. 1 2 3 4 5 6. Đôi gập chân em bé. Từ nào hít thở ra child pose relax mông xuống lưng thẳng hít vào bình thường keep normal breathing. 1 2 3